Chào mừng các bạn đến với Opla E, chương trình học tiếng Anh trên đài phát thanh do Đài Tiếng Nói Việt Nam và Hội đồng Anh phối hợp thực hiện. Tôi là Cẩm Thi. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục câu chuyện The Wedding. Đám cưới. Trong phần cuối của bài học lần trước, có một sự cố nho nhỏ đã xảy ra ở văn phòng Opla, đó là máy tính bị treo. Chúng ta cùng nghe lại chuyện đã xảy ra nhé. Oh, Betsy, by the way, there's an email here for you. Really? What's it about? Well, it was marked strictly private, so I didn't open it. What? I don't believe that. If something's marked private or personal or confidential, you always read it. I know you do. I do not. Well, anyway, I didn't read this one. I promise. Well, it doesn't matter. As I say, I've got nothing to hide. Who is it from? Did you notice? Oh, well, just a minute. I'll find it for you. Oh, that's strange. What's it doing? No. Oh no! Oh, it's crashed. Oh. That's the second time this morning. Just switch it off and switch it on again. That normally works. Oh, really? And since when were you such an expert in computers? I'm only trying to help. Well, it's not doing anything. Oh, look at this thing. Honestly, it's completely dead. Sounds like we'd better get someone in to look at it. Ở đoạn hội thoại đầu tiên của bài học hôm nay, Pavi, Layla và Mars đang trò chuyện trong văn phòng. Layla nói với Pavi: I was hoping to take a few days off. Do you know when would be a good time? Tôi muốn được nghỉ vài ngày, mọi người có biết lúc nào thì phù hợp không? Rất tiếc là Pavi không thể trả lời câu hỏi này bởi vì máy tính vẫn chưa chạy, cô ấy nói. The IT man's due any minute though. Anh nhân viên IT sẽ đến trong vài phút nữa. IT là từ viết tắt của công nghệ thông tin, và sau đó anh nhân viên sửa máy tính đã đến. Anh ấy nói: I'll see what I can do. I hope you've backed up all your data though, because I can't guarantee to get it back. Tôi sẽ xem có thể làm được gì. Tôi hy vọng mọi người đã sao lưu tất cả dữ liệu, vì tôi không đảm bảo có thể phục hồi được dữ liệu. Pavi đi ra ngoài, nên khi có điện thoại đổ chuông, Layla nhấc máy. Câu hỏi đầu tiên của bài học là người gọi điện thoại đến muốn gì? Sau đó, chúng ta nghe thấy một tiếng động rất to từ máy tính. Layla nói với nhân viên IT: What are you doing? I thought you were supposed to be fixing the computer, not setting fire to it. Anh đang làm gì vậy? Tôi nghĩ anh đến đây để sửa máy tính, chứ không phải làm nổ thế. Câu hỏi tiếp theo của chúng tôi là liệu máy tính có bị hỏng nghiêm trọng không? Ở cuối đoạn hội thoại, cơ trưởng đến, Layla hỏi ông: I'd like to take a few days off, and I was wondering, is there a good time? Tôi muốn nghỉ mấy ngày và tôi đang băn khoăn lúc nào thì phù hợp. Và cơ trưởng trả lời câu hỏi đó thế nào? Chúng ta cùng nghe hội thoại và tìm câu trả lời nhé. Pavi, I was hoping to take a few days off. Do you know when would be a good time? Is there a special reason? No, not really. I just fancied a break, you know. It's nice to have something to look forward to, isn't it? Well, you'll have to ask the captain. The computer's still not working, so I can't get any information about anything. The IT man is due any minute, though. Oh, in fact, that's probably him now. Come in. Oh, hello. Apparently, there's a problem with the computer. Ah, yes, there is. You're the man that's come to fix it, right? Yeah. So, you've tried switching it off and switching it on again? Yes, we've tried that, and it still doesn't work. That's why we called you. All right, well, I'll see what I can do. I hope you've backed up all your data, though, because I can't guarantee to get it back. Yeah. Well, as there's nothing I can do without the computer, I'm going to pop out for a few minutes. Do you mind answering the phone, Layla? No, that's no problem. Right. Any chance of, a cup of tea? Yeah, Layla will make you one. What? I will not. You make him a cup of tea. I'm answering the phone while Pavi's out. Didn't you hear? But the phone isn't ringing, is it? It is now. Go on, make him a cup of tea. Oh, all right. Hello, Obla Air. This is Layla speaking. How can I help you? Who? Mrs. Donovan? No, there's no one here with that name. Okay, I'll check for you. Muzz, do you know anyone called Mrs. Donovan? Mrs. Donovan? No, never heard of her.
No, I'm sorry, sir. I'm afraid we can't help you. Yes, of course, I'll take your number. Yes, and we'll call you if we hear anything. Goodbye. There's your cup of tea. Oh, thanks. So, who was that on the phone? Oh, I don't know. You're supposed to ask. You're supposed to take their name. Well, this is not my job, is it? Oh, sorry about that. What are you doing? I thought you were supposed to be fixing the computer, not setting fire to it. Just a problem with the power supply. No harm done. I should hope not. Hello! Oh, what on earth is going on? Oh, hello, Captain. The computer crashed. Crashed? It looks more like it exploded. It's okay. Relax. We'll have this working again in no time. I hope you backed up all your data, though. I hope so too. Well, if the computer's out of action, I suppose no one's doing any work. No, actually, Pavi decided to pop out for a few minutes. Oh, but Captain, if you've got a moment, there's something I want to ask you. Yes? I'd like to take a few days off, and I was wondering, is there a good time? Well, how about the last week of next month? The last week of next month. Yes, in fact, there are no flights at all that week. No flights at all. That's strange. Is something special happening? Vậy người gọi điện thoại đến muốn gì? He wants to speak to someone called Mrs. Donovan. Anh ấy muốn nói chuyện với một bà nào đó tên là Donovan. Nhưng cả Layla và Moss đều không biết ai có tên như vậy. Layla đã lưu lại số điện thoại của anh ấy để nếu có thông tin gì sẽ thông báo. Sau đó, chúng ta nghe thấy một tiếng nổ lớn từ máy tính. Vậy có vấn đề gì nghiêm trọng với nó? Không, anh nhân viên IT nói. Just a problem with the power supply. No harm done. Chỉ là vấn đề nguồn điện, không bị hỏng gì. Vậy còn khi nào là thời gian phù hợp để Layla nghỉ làm mấy ngày? Cơ trưởng nói với cô ấy. How about the last week of next month? There are no flights at all that week. Tuần cuối cùng của tháng sau được không? Không có chuyến bay nào vào tuần đó. Moss ngạc nhiên khi biết chuyện này nên anh ấy hỏi. Is something special happening? Có việc gì đặc biệt diễn ra phải không? Các bạn có thể tìm thêm các nguồn tài liệu học tiếng Anh tại địa chỉ learnenglish.britishcouncil.org. Đoạn hội thoại tiếp theo của bài học hôm nay diễn ra vào cuối ngày. Pavi, Bessie và Moss cùng ở trong văn phòng. Máy tính đang hoạt động, nhưng Pavi không vui. Cô ấy nói. It's a complete mess. Everything is in the wrong place. Cả một mớ hỗn độn, tất cả mọi thứ đều bị xáo trộn. Khi cô ấy đang sắp xếp lại mọi thứ ở trên máy tính thì phát hiện ra thứ gì đó khá thú vị. Pavi nói với Bessie. Do you know anything about this? There's a folder here with no name. Chị có biết gì về cái này không? Có một thư mục không có tên. Sau đó Pavi đọc tên của 4 tệp tài liệu trong thư mục đó. Vậy tên của 4 tài liệu đó là gì? Một câu hỏi nữa là, khi Bessie nghe nói về 4 tài liệu này, cô ấy nghĩ sẽ có việc gì xảy ra? Chúng ta cùng nghe và trả lời nhé. So, is it working again? The computer, you mean? Yes, it is working, but, well... Pavi's been shouting at it for the last half hour. Well, it's a complete mess. Everything is in the wrong place. Have you found the important things, like the bookings? I found the bookings for last month. And next month? Not yet. Oh. And I've also found a folder called Favourite Recipes. Ah, good. That's one of mine. Yes, I guessed it was. Now, what's this? Well, this shouldn't be here. Oh, this is going to take me ages to sort out. I mean, what are all these files? Oh. The problem is you didn't back everything up, like you were supposed to. Thank you, Muzz, for your great wisdom. That's what the man said. Just a moment. What's this? Betsy, do you know anything about this? There's a folder here with no name. And inside there are all these files. One's called Guest List.
There's another called presents, another called catering, and one more called hotels. Well, what do you think of that? It sounds like someone's planning a wedding. Yes, it does, doesn't it? I wonder who it could be. Well, it's certainly not me. No, and it's not me either. And I don't expect it's the captain. No, he's already married. What? Yes, to Obla Air. Married to Obla Air. Oh yeah, I see what you mean. So, who else could it be? Muzz, have you been keeping secrets from us? No, I promise. I wish it was me, but it's not. Not as far as I know anyway. Well, it must be Layla then. Really? Yes, she wanted to ask the captain if she could have some time off. Don't you remember? Oh yeah, she did. This will be interesting. Yes, it sounds like she's got some explaining to do. Vậy tiêu đề của 4 tài liệu mà Pavi tìm thấy trong máy tính là gì? Guest list, presents, catering, hotels. Danh sách khách, quà, đồ ăn, khách sạn. Vậy Betsy nghĩ việc gì đang diễn ra? Cô ấy nói. It sounds like someone is planning a wedding. Nghe giống như ai đó đang chuẩn bị cho đám cưới vậy. Nhưng nếu ai đó ở văn phòng Opla đang sắp kết hôn, thì đó có thể là ai được chứ? Betsy nói không phải cô ấy, và Pavi cũng nói vậy. Họ không nghĩ đó là cơ trưởng bởi vì... He's married to Obla Air. Bởi vì ông ấy đã cưới hãng hàng không Opla Air rồi. Vậy người đó có thể là Musk không? Anh ấy nói. No, I promise. I wish it was me, but it's not. Không, tôi hứa đấy. Tôi ước gì đó là tôi, nhưng không phải. Và họ quả quyết đó là Layla. Pavi nhớ lại. She wanted to ask the captain if she could have some time off. Cô ấy muốn hỏi cơ trưởng là cô ấy có thể nghỉ vài ngày được không? Vậy liệu có phải cô ấy sắp cưới? Chúng ta sẽ tìm hiểu chuyện này ở bài học tiếp theo nhé. Opla Air, tiếng Anh chuẩn của người bản địa. Chương trình do Đài Tiếng nói Việt Nam phối hợp với Hội đồng Anh thực hiện. Bây giờ, chúng tôi sẽ nhắc lại một vài cấu trúc cần lưu ý trong bài học hôm nay, đặc biệt là ngôn ngữ về máy tính. Trong tiếng Anh, lĩnh vực nghiên cứu máy tính và truyền thông thường được gọi là Information technology. Information technology. và thường được viết tắt là IT. IT. Và các bạn có nhớ từ có nghĩa là dữ liệu lưu trữ trong máy tính là gì không? Đó là Data. Data. máy tính bị treo nói là It's a computer crash. A computer crash. và một tập tài liệu là File. File. và một từ cuối cùng, thư mục là Folder. Folder. Bài học đến đây là kết thúc. Các bạn vừa nghe chương trình Học tiếng Anh của Đài Tiếng nói Việt Nam. Chương trình được thực hiện với sự phối hợp của Hội đồng Anh. Xin chào và hẹn gặp lại trong buổi học tiếp theo.